Cái gì đâu. Đừng đi phim với em không có ăn. I'm crazy. Go, go, go! Hey, you! What happened? Cái gì? Anh không có biết phim á? Go, go, go! Oh boy. Gì đấy mẹ à? Con, biết phim đâu? Không, con không có biết phim đâu. I'm crazy. Thôi chết rồi, ăn no đòn rồi. Đây là cái gì đây con? Không phải của con đâu, của ai ấy mà. Thật mà không phải của con đâu. Đi rồi thắng đời. Con nhớ lại mẹ nha, lần sau không được mua đồ ăn vặt nghe chưa? Con biết rồi mẹ ơi. Ôi da, mẹ đánh đau đấy. Hit in the gut. Đâu đâu, không cho đâu, đồ mách lẻo. Đi mà mách mẹ đi, anh sợ chắc. Cái gì? Uống nước ngọt á? Come on! What happened? Nước đâu? Đưa đây. Đâu, đâu. I'm crazy. Ăn uống đấy mẹ ơi. Con không có gì, mẹ phải xin lỗi con đi. Sorry, sorry. Hey! Hey! Lần này chắc chưa ăn kẹo mút á. Đi không mẹ ăn nói nhá. No. I'm crazy. Nani? Oh, pretty please! Bỏ lại. Crazy. Mình ăn đói mẹ đi nha. May còn một cái. Cái gì đây? Hết rồi cơ bà. Oh no. Morning. Uh-oh. Ôi rồi. Ôi rồi. Morning. Sunny. Hello. À. Nào, bác bé nào. Rồi, em nhìn này, các bạn mới mua được bộ người nhẹ này, đẹp không? Đẹp chưa? Màu đỏ này. Có thích mua bộ người nhẹ không nhỉ? Một cái này, một cái này. À.
được. Ba mua nhẹ cho con nhé. Bây giờ ba về cả đi học nhé. Đi theo nào. Ok. Wow. Rồi. Thích không? Mình nhẹ đấy. Mình nhẹ này. Nó sẽ tô màu người nhẹ nhé. Nên bố mình sẽ dạy cho bạn cách tô màu người nhẹ nhé. Bây giờ có tô màu xanh nhé. Đúng rồi, đấy đúng không? Yes, Papa. No, Papa. No, Papa. Đúng rồi, ba thì con cùng tô nhé. 1, 2, 3, 4, 5. Once I got a fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I let it go again. Why did you let it go? 'Cause it did not do so. Wow, xong rồi đấy. Giờ chúng ta đổi màu nhé. Ta đổi màu nhé. Tô màu khác nhỉ. Đây, đây của con đây. Đấy, tô đi. Tô màu đấy các bạn ạ. Các bạn ơi, các bạn nhìn màu này rất là đẹp này, các bạn nhìn này. Wow, kẹo tô nhanh quá. Này, tô này này, đấy. Thích tô mắt à? Cho con tô mắt nhé. Kẹo có vẻ là thích tô mắt các bạn ạ. Kẹo tô nhanh quá, kẹo tô nhanh quá. Để ba vào lên bảng nhá, kẹo nhá. Wow, thành quả của hai của con ta đấy. Cho ba biết màu này là màu gì nào. Đúng rồi. Nhưng mà kẹo ba còn chưa chuẩn nhá. Nào riêng rồi. Thế màu này là màu gì nhỉ cậu nhé? Sai rồi. Kẹo đi quên rồi. Còn là màu green nhá. Đúng rồi, cậu nhớ đấy nhá. Green. Thế có màu này là màu gì nhỉ cậu nhé? Đúng rồi. Giờ chúng ta cùng lại để cho nhớ nhé cậu nhé. Zero. Green. Black. Đúng rồi, cậu nhớ nhé. Ba màu này này. Chúng ta vừa tô màu xong, bây giờ chúng ta sẽ biến các bạn xem một món quà nhá. Red. Green. Yellow. Nào, tô màu của con gì đó đâu mà kết thúc nhá. Xin chào các bạn nào. Hey, that's pretty good. Come on, get on. Okay. Wow. Ой-ой-ой. Wow. It's for you. Thank you. What in the world happened here? What should I do? I think it fell around here. Hey, you!
Uh-oh. Johnny, Johnny, Yes, Papa. eating sugar, No, Papa. telling lies, No, Papa. open wide. Oh, no, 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 no. Nope. Nope. I'm sorry, Dad. Wow! Already? Let's get to work quickly! Uh-oh. Hello, little buses. Johnny, Johnny,